Tại sao cuộc hôn nhân 3 năm của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh lại kết thúc nhanh như vậy? Lý do khiến họ chia tay thật bất ngờ, trong khi cả cộng đồng mạng vẫn đang than thở về cuộc ly hôn của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh. Cặp đôi màn ảnh này đã đưa ra câu trả lời đầy trịnh trọng, cảm ơn quá khứ, mong hai chúng ta đều bình an. Từ chuyện tình lãng mạn trên màn ảnh trong Minh Lan Truyện cho đến hôn nhân, sinh con và ly hôn chỉ trong vòng 3 năm, mối quan hệ của họ dường như diễn ra rất nhanh chóng. Triệu Lệ Dĩnh đã không về nhà trong 6 tháng sau khi sinh con, và Phùng Thiệu Phong thẳng thắn thừa nhận mình thiếu an toàn trong hôn nhân, thậm chí còn hỏi, em thực sự muốn kết hôn sao? Ẩn sâu bên trong mối quan hệ xa cách của họ là một cuộc xung đột dữ dội giữa sự tự khẳng định bản thân của phụ nữ hiện đại và các giá trị gia đình truyền thống. Nhưng điều đáng chú ý hơn cả là tình hình hậu ly hôn của họ. Triệu Lệ Dĩnh mua vé xem 10 buổi chiếu phim để ủng hộ phim của chồng cũ, còn Phùng Thiệu Phong tập trung nuôi dạy con cái và nhận được nhiều lời khen ngợi về sự thay đổi trong sự nghiệp. Khi tình yêu kết thúc, họ đã chứng minh bằng hành động của mình rằng ly hôn không phải là dấu hiệu của sự thất bại, mà là một hình thức viên mãn khác, cùng nhau nuôi dạy con cái, hỗ trợ lẫn nhau trong sự nghiệp và khả năng nói, chúc em một tương lai tươi sáng, ngay cả sau khi chia tay. Đây có lẽ là cái kết viên mãn nhất cho một mối quan hệ. Dù không thể cùng nhau già đi, hai người vẫn nên giữ gìn sự tôn trọng và phẩm giá. Mùa chia tay trong làng giải trí luôn đầy rẫy những màn kịch tính, hỗn loạn tranh giành tài sản, cáo buộc lẫn nhau và những cuộc chiến truyền thông rối ren, như thể chỉ bằng cách này họ mới có thể chứng minh mình từng yêu nhau. Nhưng cuộc ly hôn của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong như một làn gió mới. Từ thông báo chính thức năm 2021, chúng tôi đã xa nhau quá lâu nên chúng tôi chia tay trong hòa bình, cho đến cuộc sống thăng hoa của mỗi người 4 năm sau đó. Họ đã chứng minh rằng phẩm giá cao nhất của người trưởng thành không phải là ép buộc một mối quan hệ, mà là buông bỏ và hỗ trợ lẫn nhau, sống cuộc sống tốt đẹp nhất trên con đường riêng của mỗi người. Giờ bạn nhắc đến thì tôi mới chợt hiểu, không phải họ không yêu nhau, mà là ưu tiên của họ khác nhau. Triệu Lệ Dĩnh là người coi trọng sự nghiệp, bản thân cô ấy từng nói rằng cô ấy không muốn trở thành một người vợ quý tộc, dựa dẫm vào đàn ông, cô ấy muốn tự mình tạo dựng sự nghiệp, nhưng giá trị gia đình của Phùng Thiệu Phong lại mang tính truyền thống hơn. Mẹ anh đã đề cập trong bài tự thuật ngày 11 tháng 3 năm 2025 rằng bà cảm thấy con dâu không chăm lo cho gia đình, nghe thật đau lòng phải không? Vâng, và bạn nên lưu ý rằng, đây không chỉ là một cuộc xung đột đơn thuần giữa mẹ chồng, con, dâu, mà là một cuộc giằng co giữa hai hệ giá trị. Một mặt, phụ nữ hiện đại theo đuổi sự tự khẳng định bản thân, mặt khác các gia đình truyền thống mong muốn người vợ phải hướng về gia đình. Quyết định quay lại đóng phim của Triệu Lệ Dĩnh không phải vì cô không yêu con, mà vì cô có những kế hoạch riêng cho cuộc đời mình. Nhưng lựa chọn này, trong mắt người khác, có thể bị coi là vắng mặt. Sự bất an của Phùng Thiệu Phong, ở một mức độ nào đó, cũng là một phản ứng trước vắng mặt này. Vậy nên, xa nhau lâu ngày, nghe có vẻ là một lý do khách quan, nhưng thực ra nó ẩn chứa một sự khác biệt sâu sắc hơn về giá trị. Một người muốn tập trung vào sự nghiệp, người kia muốn ổn định gia đình. Theo thời gian, những rạn nứt bắt đầu xuất hiện, và bạn có nhận thấy họ trông trưởng thành hơn sau khi ly hôn không? Mặc dù Phùng Thiệu Phong từng có tin đồn với Cảnh Điềm, nhưng hãng phim của anh đã phủ nhận, và chủ đề nóng hổi ngày 4 tháng 9 năm 2025 cuối cùng lại thiếu bằng chứng cụ thể. Nhưng công chúng vẫn đặc biệt chú ý đến chuyện tình cảm của anh, dường như luôn bị gán cho cái mác sành điệu. Bạn nghĩ đây là một cái mác không thể lay chuyển, hay còn có lý do thực sự nào khác? Chuyện tình lãng mạn này, bắt đầu từ phim trường Minh Lan Truyện, từng khiến vô số người tin rằng tình cảm sâu đậm trên màn ảnh cũng có thể thành hiện thực. Năm 2018, cả hai chính thức tuyên bố kết hôn và sinh con, từ tình nhân màn ảnh trở thành cặp đôi ngoài đời thực, thỏa mãn mọi tưởng tượng đẹp đẽ về tình yêu của khán giả. Tuy nhiên, hôn nhân không bao giờ là sự tiếp nối của một câu chuyện cổ tích, mà là quá trình điều chỉnh và dung hòa giữa hai cá thể độc lập. Trong từ điển của Triệu Lệ Dĩnh, sự nghiệp luôn là ưu tiên hàng đầu. Cô xuất thân từ một gia đình bình thường, với tinh thần bất khuất đã nỗ lực vươn lên trong ngành giải trí, từ những vai phụ trở thành ngôi sao hàng đầu. Cô từ lâu đã quen với việc coi công việc như một tôn giáo và đến trường quay như một việc thường xuyên. Chưa đầy 1 tháng sau khi sinh con, cô nhanh chóng trở lại trường quay phim liên tục trong 6 tháng mà không về nhà. Thái độ cuồng công việc này, dù thể hiện sự trân trọng dành cho sự nghiệp, nhưng cũng trở thành một rào cản trong hôn nhân của cô. Phùng Thiệu Phong, lớn lên trong một gia đình quyền quý, luôn ấp ủ một khát khao sâu sắc về tình bạn và sự an toàn. Anh cần những phản ứng ân cần và chu đáo, sự ấm áp của cuộc sống thường nhật và sự chắc chắn được yêu thương. Trong khi Triệu Lệ Dĩnh tập trung hoàn toàn vào sự nghiệp, quen với việc tự mình xử lý mọi việc và không dựa dẫm vào ai, thì những nhu cầu tình cảm của Phùng Thiệu Phong lại trở thành một thứ xa xỉ. Một bên như một chiến binh luôn xông pha, một bên như một bến cảng khao khát được che chở. Nhịp điệu của hai bên hoàn toàn trái ngược nhau, cộng thêm quan điểm khác biệt về gia đình và sự nghiệp giữa mẹ chồng và nàng dâu, cuộc hôn nhân của họ cuối cùng đã đi đến ngã ba đường.
Phùng Thiệu Phong từng có tin đồn với một số nữ diễn viên thời trẻ, chẳng hạn như Dương Mịch, Nghê Ni, và thậm chí Lâm Vân cũng từng chụp ảnh cùng anh ở Disneyland, nhưng nói anh ấy là một gã đào hoa thì không công bằng, ít nhất là trong cuộc hôn nhân với Triệu Lệ Dĩnh, anh ấy khá có trách nhiệm. Sau khi ly hôn, anh ấy vẫn tiếp tục dành thời gian cho con. Paparazzi đã chụp được ảnh anh ấy đưa con trai đi chơi và mối quan hệ cha con của họ rất tự nhiên, và khi anh ấy bận rộn với công việc, anh ấy để con lại cho Triệu Lệ Dĩnh, và ngược lại. Kiểu hợp tác này thực sự khá hiếm. Nói về Triệu Lệ Dĩnh, con đường của cô ấy sau khi ly hôn đã trở nên rõ ràng hơn rất nhiều. Năm 2024, cô ấy đã giành được cả giải thưởng Bách Hoa và giải Kim Ưng, đưa sự nghiệp của mình lên một tầm cao mới, và mặc dù cô ấy đã từ bỏ quyền nuôi con, cô ấy vẫn trả tiền cấp dưỡng nuôi con. Có nguồn tin cho biết cô ấy tin rằng tương lai của đứa trẻ sẽ tươi sáng hơn khi có cha. Nghe có vẻ hơi buồn, nhưng cũng rất hợp lý. Anh vừa nói rằng cô ấy không ngừng yêu anh ấy, mà chỉ cân nhắc các lựa chọn, đúng không? Những lựa chọn trong quá trình ly hôn bộc lộ rõ nhất tính cách của người mẹ. Về quyền nuôi con trai Xiang, Triệu Lệ Dĩnh không hề khuất phục trước nỗi ám ảnh, tống tiền tình mẫu tử mà chủ động giao phó cho Phùng Thiệu Phong. Cô hiểu rõ việc thường xuyên đi công tác và không có nhiều thời gian bên con đồng nghĩa với việc Phùng Thiệu Phong và gia đình anh có thể chăm sóc toàn diện hơn và cung cấp nguồn lực tốt hơn. Quyết định này không sa đà vào hình thức, chỉ lo cho tương lai của con, thể hiện sự sáng suốt và lý trí của một người mẹ. Không cãi vã, không trách móc, chỉ có câu nói nhẹ nhàng, chúng tôi gần như xa nhau suốt. Họ kết thúc cuộc hôn nhân một cách lặng lẽ nhất, giữ gìn phẩm giá cho cả hai. Trong giai đoạn đầu của cuộc ly hôn, dư luận gần như chỉ biết đến Triệu Lệ Dĩnh. Với vai diễn từ Bán Hà táo bạo và táo bạo trong Gió thổi nửa mùa hạ và Hà Hành Phúc kiên cường trong Hạnh phúc ngàn nhà, cô hoàn toàn rũ bỏ cái mác ngôi sao giao thông, trở thành một nữ diễn viên quyền lực với cả rating lẫn giải thưởng cao ngất ngưỡng, giá trị thương mại tăng vọt và mang về cho cô danh tiếng nữ diễn viên năng lượng tích cực trong ngành giải trí. Trong khi đó, Phùng Thiệu Phong rơi vào cảnh sa sút sự nghiệp. Bộ phim Pháo đài tiền tài của anh thất bại cả về doanh thu phòng vé lẫn giới phê bình, và anh phải hứng chịu vô số lời chế giễu, bị cáo buộc là sống nhờ phụ nữ và không xứng với Triệu Lệ Dĩnh. Từ một diễn viên hàng đầu, anh gần như trở thành một người vô danh, im hơi lặng tiếng trong mắt công chúng một thời gian dài. Nhưng cuộc đời không bao giờ là một đường thẳng, những điểm yếu thường là điểm khởi đầu cho sự trở lại. Sau năm 2023, Phùng Thiệu Phong như một con người khác. Anh hoàn toàn từ bỏ hình tượng Mỹ Nam trước đây và dấn thân vào những thể loại phim đầy thử thách và khó khăn nhất. Trong Chim sẻ phía sau, anh nhuộm da rám nắng, xuất hiện không trang điểm và tự mình thực hiện các pha nguy hiểm như rượt đuổi bằng ô tô và các cảnh chiến đấu, khắc họa một cảnh sát thực tế, thô ráp với chiều sâu đáng kinh ngạc. Trong Tiền tuyến, anh chịu đựng cái nóng 40 độ C, mang vác 30 kg thiết bị, sống và huấn luyện với lính pháo binh thực thụ trong 2 tháng, giảm 15 kg. Với giọng khàn khàn và khuôn mặt phủ đầy thuốc súng, anh vào vai một chỉ huy trung đoàn pháo binh dày dạn kinh nghiệm chiến trường. Nhưng điều thực sự củng cố vị thế huyền thoại của anh chính là bộ phim Mặt trời mọc trên trời. Bộ phim đã được đề cử tranh giải chính thức tại Liên hoan phim Venice. Shin Chae-hee đã giành giải nữ diễn viên chính xuất sắc nhất cho vai diễn của cô trong phim, và diễn xuất của Phùng Thiệu Phong cũng xuất sắc không kém. Anh đã khắc họa sống động sự kiềm chế và bùng nổ của nhân vật, và sự hiện diện của anh ấy thật sự nổi bật khi diễn cùng Trương Tùng Văn. Đạo diễn Thái Thượng Quân đã khen ngợi anh ấy, nói rằng anh ấy đã diễn đúng nhân vật trong lòng tôi. Tờ Bắc Kinh Nhật Báo thậm chí còn đăng một bài viết khẳng định sự chuyển đổi thành công của anh. Trong khi sự nghiệp đang dần hồi phục, Phùng Thiệu Phong cũng trưởng thành hơn trong gia đình. Gần đây, anh được chụp ảnh cùng con trai Xiang, cả hai diện trang phục đôi, tạo nên một khung cảnh ấm áp. Khi Xiang nhìn thấy một tấm phản quang cong vênh bên đường và đưa tay ra chỉnh lại, Phùng Thiệu Phong không hề thúc giục hay ngắt lời con, mà chỉ lặng lẽ đứng bên cạnh, ánh mắt tràn ngập sự dịu dàng và kiên nhẫn. Cậu bé ngày nào cần được chăm sóc và bầu bạn giờ đã trở thành một người cha vững vàng và có trách nhiệm, và sự lựa chọn của Triệu Lệ Dĩnh ngày ấy đã được chứng minh một cách hoàn hảo. Trong khoảnh khắc này, điều cảm động hơn nữa là trong khi Phùng Thiệu Phong đang ráo riết quảng bá cho Hoàng hôn trên bầu trời, Triệu Lệ Dĩnh lại âm thầm ủng hộ. Cô không chỉ đăng bài trên mạng xã hội để quảng bá cho bộ phim mà còn mua vé cho 10 buổi chiếu, vừa ủng hộ bạn thân Tân Chí Lôi, vừa dành cho chồng cũ sự ủng hộ trân trọng nhất. Lòng tốt thuần khiết này, không chút gợn sóng của sự hòa giải hay oán hận trong quá khứ, đơn giản là sự tôn trọng và chúc phúc lẫn nhau giữa những người trưởng thành. Điều này chứng minh rằng chia ly không biến thành kẻ thù, dù tình yêu trong quá khứ có phai nhạt, tình cảm và sự thấu hiểu giữa họ vẫn còn mãi. Ngày nay, Phùng Thiệu Phong đã rũ bỏ những định kiến trước đây với kỹ năng diễn xuất vững chắc, nhận được cả lời khen ngợi từ giới phê bình lẫn nguồn lực dồi dào. Cư dân mạng đùa rằng anh cuối cùng cũng bắt kịp tốc độ của Triệu Lệ Dĩnh. Trong khi đó,
Triệu Lệ Dĩnh vẫn là trụ cột trong ngành giải trí, tiếp tục phát triển sự nghiệp với những chủ đề xoay quanh phụ nữ và không ngừng vượt qua giới hạn của bản thân. Hơn 4 năm qua, họ đã chứng minh rằng một mối quan hệ tốt đẹp không nhất thiết phải kéo dài. Hạnh phúc thực sự không phải là sự gắn kết mà là mỗi người đều tỏa sáng theo cách riêng của mình. Triệu Lệ Dĩnh nói, cuộc sống có nhiều hơn một khả năng. Phùng Thiệu Phong cũng nói, trải qua những thăng trầm, tôi hiểu rõ hơn mình muốn gì. Câu chuyện của họ như một làn gió mới trong bối cảnh ly hôn của ngành giải trí và là một ví dụ điển hình về tình yêu và hôn nhân dành cho người trưởng thành yêu hết lòng khi đang yêu, chia tay một cách nhẹ nhàng, không vướng bận hay vu khống, nỗ lực phát triển bản thân và cuối cùng trở thành mẫu người mà cả hai đều chấp nhận. Cái kết, anh thật tuyệt, em cũng không tệ, này có lẽ là hình thức ly hôn đẹp nhất và là sự tri ân tuyệt vời nhất mà người trưởng thành có thể dành cho tình yêu.